Rồi. Bây giờ mình đem cái bao đồ là chỗ từ thiện cho. Từ thiện kế bên chợ, kế bên nhà mình luôn. Ủa, kế bên chợ. Kế bên chợ rồi, kế bên nhà mình luôn. Thừa cho Hiếu nhận này, ai có đồ cũ thì đem lại cho. Đúng rồi con. Xong rồi chị dọn ra chị treo lên hả? Có một số gái nó cũng bị hơi rách rách chỉ mà nó còn mới lắm. Thấy được thì mình để lại, người ta có lựa, người ta lấy về. Dạ. Tặng nghệ đen chị bao tử hay gì nghệ đen? Nghệ đen là nghệ gì chị? Nghệ đen xây ra làm giống như bột, những tát vậy đó. Dạ. Cái cửa hàng này là của chị luôn hả? Dạ. Sứa đó, con còn phải bốc con sứa hả? Sứa hả? Cái sứa gì? Sứa nguyên tên là sứa Lê Nguyễn hả chị? Rồi để về nhà em lên em coi thử coi. Hay quá ha. Hồi bữa em đi chợ cái tự nhiên em thấy em nói trời ở nhà quá trời nhiều đồ rồi để đem lại cho. Em ở trong chợ Sở Bèo á. Này là bên đây là chợ Hòa An. Bên là chợ, bên đây là từ thiện. Dạ. Này chắc cũng nhiều người lại hả chị? Nhiều người lắm chị, lựa chị thấy không? Rồi em sắp bán sạp ha, là lựa dục đại xuống gì đó tùm lum chưa. Rồi cái bắt đầu mới sạn lại, mấy ngày nay mất đám rồi không có sạn được. Cái này người ta biết người ta đem lại cho hay là chị có ấy được không? Cũng như là thì mình vận động không? Mình treo vậy nè, cái bắt đầu chụp hình rồi kia lên Facebook rồi cái ai lại lựa coi nếu mà nó thấy được cái người ta đem lại gửi gì đó. Dạ. Cái mình xạ ra mình máng lên tối cái nữa em rảnh không xạ máng rồi lên rồi có khi mình rửa chợ là chợ ai rảnh ta lại xạ. Còn bây giờ là ảnh đi đâu chị? Ảnh đi giao đồ rồi à. Giao sứa của ảnh rồi. Giờ làm sứa là đi giao sứa. Con học không đi bán em xe đâu lấy mất luôn. Để xe con đi nữa. Dép dài cái gì vậy? Ta không xài cho đi cho. Trên đó dép ha. Dép. Trời ơi. Dạ. Phải biết coi cho dép ở nhà em cũng nhiều đôi lắm, em cũng không đeo tới mà em tưởng là quần áo không à. Dép. Đúng gì đúng. Cái xào bên đây là đồ nít nè, mà giờ cắt lỏng trơn rồi chưa không treo á. Dạ. Rồi em bé nhóc. Treo lớn rồi bé lên bé. Có mấy cái cũng hơi cũ cũ đó, còn cái nào được thì chị treo lên ha. Dạ. Rồi, bye bye cô đi, con bye bye cô đi.